Câu chuyện đầu tiên mà chúng ta bắt đầu hôm nay là khi mà mình đang làm việc và sống ở Mỹ, thì khi đó mình có một người bạn rất là thân. Anh này là người Mỹ nhưng mà gốc Á, tức là người Philippines. Anh ấy tên là Michael, và đây là một cái người lập trình viên rất là xuất sắc. Michael học lập trình từ nhỏ, sau đó thì làm việc cho Apple, và khi nghỉ Apple anh khởi nghiệp một công ty game của riêng mình rất thành công và kiếm được rất nhiều tiền. Sau đó khi đã có nhiều tiền, Michael thường xuyên về châu Á, về lại Philippines và các quốc gia khác ở ASEAN, bao gồm cả Việt Nam, và tìm những cái công ty khởi nghiệp công nghệ có tiềm năng để đầu tư vốn. Khi đó thì tôi có hỏi Michael là: thế thì mày Việt Nam, mày có thấy công ty nào có tiềm năng để đầu tư không? Michael trả lời là: có thể mày buồn nhưng mà tao nghĩ là không. Mình rất ngạc nhiên, mình hỏi tại sao, và Michael nói mình là thực ra thì tao không nghĩ rằng là công ty khởi nghiệp của chúng mày cần tiền của bọn tao. Mình lại càng ngạc nhiên hơn, vì công ty khởi nghiệp mà không cần tiền thì chả hiểu là cần cái gì. Thế thì cái câu trả lời của Michael làm mình rất là sững sờ. Michael cho rằng là công ty khởi nghiệp của chúng ta ở Việt Nam cần được giáo dục. Và giáo dục cái gì? Chúng ta cần được giáo dục về lập trình, về ngôn ngữ của máy tính, về ngôn ngữ của công nghệ, ngôn ngữ của khởi nghiệp, về phát triển sản phẩm. Và Michael cho rằng là nếu như mà các công ty khởi nghiệp của Việt Nam, những người làm công nghệ ở Việt Nam mà không ở cùng cái trình độ, không nói cùng một ngôn ngữ với những nhà đầu tư, những người làm kinh doanh của Mỹ, thì họ rất khó có thể làm việc, có thể hợp tác, có thể đầu tư, có thể cùng chúng ta phát triển công ty công nghệ được. Và thực sự mà nói thì Michael là lớn lên ở thung lũng Silicon. Mọi người biết là nó là cái thung lũng công nghệ cao rất là nổi tiếng của Mỹ, nơi có công ty công nghệ hàng đầu. Và khi ở đó Michael tôi được chứng kiến ở đó, thì khi bạn vào bất kỳ một cái chỗ công cộng nào, một quán cà phê, một nhà hàng, một cái nơi đông người, các bạn đều thấy là tất cả mọi người đều đang ngồi trước máy tính, ngồi lập trình, ngồi viết mã, ngồi code, không phân biệt bạn là nhà đầu tư, bạn là doanh nhân khởi nghiệp, hay bạn là lập trình viên. Cảnh tượng như này, một chiếc Red Bull, bia và code. Thế thì mình sẽ thấy là gì? Ở đó tất cả mọi người đều nói chung một cái thứ ngôn ngữ, và ngôn ngữ đó là ngôn ngữ của lập trình, ngôn ngữ của khởi nghiệp, của công nghệ, của máy tính. Và khi mà họ nói chung ngôn ngữ như vậy, bất kể là nhà đầu tư hay là kinh doanh hay là kỹ sư, thì họ có thể cùng nhau làm việc, hợp tác, đầu tư, tạo ra công ty khởi nghiệp công nghệ hàng đầu và thay đổi thế giới. Thế thì tại sao, quay lại câu chuyện của chúng ta luôn, tại sao mình lại nói về chủ đề này? Thì đó là bởi vì mình tin rằng là không lâu nữa thôi, có lẽ khoảng 15 hay 20 năm nữa, thì không chỉ ở thung lũng Silicon, không chỉ ở Mỹ, mà trên toàn thế giới, ở Việt Nam, ở Philippines, thì ngôn ngữ của máy tính, của lập trình sẽ thành ngôn ngữ toàn cầu. Và khi đó thì chúng ta bất kỳ ngành nghề nào sẽ cần phải biết ngôn ngữ này để nói chuyện với nhau, để giao tiếp với nhau, để cùng làm việc, hợp tác và phát triển. Như là chúng ta đã dùng tiếng Việt và tiếng Anh bây giờ vậy. Và nếu khi đó mà một ai mà không biết ngôn ngữ của lập trình, của máy tính, của công nghệ, thì sẽ thành cái người mà đứng ngoài cuộc chơi. Cũng giống như bây giờ nếu một ai đến thung lũng Silicon và không biết lập trình thì sẽ thành người đứng ngoài cuộc chơi. Và tại sao? Và chúng ta nhấn mạnh hơn về vấn đề này, bởi vì là có một cái câu chuyện mà cũng biết là thế giới từng trải qua 3 cuộc cách mạng công nghệ. Lần thứ nhất là cách mạng công nghệ về cơ giới hóa, đầu máy hơi nước, thế kỷ thứ 18. Lần thứ hai là cách mạng điện và động cơ điện, thế kỷ thứ 19. Lần thứ ba gần đây nhất, thế kỷ thứ 20, tự động hóa. Và trong cả 3 lần này thì chúng ta đều đã biết là Việt Nam gần như là người đứng ngoài cuộc chơi, hoàn toàn tụt hậu so với thế giới. Và thế kỷ 21 chúng ta bắt đầu vào cách mạng công nghệ lần thứ tư, là cách mạng công nghệ số. Và lần này thì nếu như chúng ta không bắt đầu từ sớm, chúng ta sẽ tiếp tục đứng ngoài cuộc chơi. Và cách mạng công nghệ số này sẽ dựa trên cái nền tảng của thứ ngôn ngữ chung, ngôn ngữ toàn cầu mà mình vừa đề cập, là ngôn ngữ của lập trình, của
công nghệ, của sáng tạo, của thay đổi, của khởi nghiệp. Thế thì mình tin rằng là nếu như mà chúng ta bây giờ bất kỳ một người Việt nào, dù là già trẻ gái trai, mà không chuẩn bị cho mình, không thay đổi, không học hỏi, không trang bị cho mình những kiến thức cần thiết, không học hỏi cái ngôn ngữ này, thì một lần nữa Việt Nam sẽ lại tiếp tục tụt hậu như bao giờ trước đây và hoàn toàn đứng ngoài cuộc chơi của thế giới. Còn đây là hình ảnh của Michael hiện tại, là người đứng giữa đang nói. Thì thay vì là nhà đầu tư, bạn đã về Việt Nam, về các nước Đông Nam Á để chia sẻ với các bạn trẻ Việt Nam về công nghệ, về khởi nghiệp, về lập trình, về phát triển sản phẩm, và phần nào thực hiện được mong muốn của bạn đó. Thế thì ok không? Nếu như bây giờ chúng ta cùng đồng ý với nhau là cái ngôn ngữ và lập trình là ngôn ngữ của tương lai và ai cũng cần phải học, dù bất kể là già trẻ gái trai. Thế thì nếu như chúng ta có quyền được lựa chọn, có quyền được chuẩn bị, thì bắt đầu từ khi nào, học từ khi nào là tốt nhất, là hiệu quả nhất. Thì cái điều này làm tôi nhớ đến câu chuyện thứ hai, câu chuyện của chính bản thân mình. Là bản thân mình thì là một người mà làm việc trong ngành lập trình một thời gian với tư cách là một lập trình viên. Nhưng mà cái câu chuyện của mình là một người vào ngành rất là muộn. Có nghĩa là trước đây thì mình từng học một ngành khác và mình cảm thấy chán quá là mình bỏ học, không theo nữa. Thì sau đó bắt đầu mới chuyển sang lập trình, mới tự học, tự mày mò. Và sau này khi mà mình đi làm thực sự vào ngành ấy, thì mình đã 24 tuổi rồi, tức là có thể nói là khá là muộn. Thì ngày đó là mình làm việc trong một công ty phần mềm của Đức, và trong nhóm của mình thì có một bạn người Đức bằng tuổi mình tên là Timo. Bạn này thì là một lập trình viên rất là tài năng, và hầu như tất cả những công việc mà bạn làm thì đều hoàn thành nhanh và xuất sắc hơn mình rất là nhiều lần. Mình thực sự là mình rất ngưỡng mộ, và tôi phần là chia sẻ là thực sự lúc mình cảm thấy cực kỳ là tự tin và cảm thấy có phần là sợ khi mà làm việc với những người mà bằng tuổi mình ở quốc tế mà họ giỏi như vậy. Và phải rất lâu sau thì mình vượt qua cảm giác tự tin như vậy khi làm việc với những bạn như bạn Timo đó. Thì sau này khi mà có lần mà đã thân với nhau hơn thì mình có đi ăn buổi tối và đi uống bia với Timo, và có nói chuyện tâm sự. Mình có hỏi Timo là tao thấy mày rất là giỏi, tao không biết là mày đã làm việc lâu chưa, mày làm việc từ khi nào. Thì Timo đưa ra một câu trả lời mình cực kỳ là ngỡ ngàng. Bạn ấy bảo mình là tao làm ở đây được 12 năm rồi. Nói bạn ấy 24 tuổi. Tức là tính ra bạn bắt đầu đi làm lập trình trong một công ty phần mềm của Đức từ khi bạn ấy 12 tuổi. Ở với Việt Nam là khoảng một học sinh lớp 6. Và câu trả lời là mình cực kỳ ngỡ ngàng, vì trước đó mình chưa từng biết một trường nào như vậy ở Việt Nam cả. Thế thì chúng ta cũng đều biết là những công ty, những quốc gia hàng đầu về công nghệ như là Mỹ, như là Đức, như là Nhật Bản, châu Âu, thì họ có công ty hàng đầu Google, Facebook, Apple. Và những người founder của công ty đó như là Mark của Facebook, như là Bill Gates của Microsoft thì đều khởi nghiệp khi còn rất trẻ, 18, 20, rất là trẻ. Thế nhưng mà tìm hiểu sâu hơn ấy, chúng ta sẽ biết là khi họ khởi nghiệp thì họ không đơn giản chỉ là một cậu sinh viên mới ra trường hay là cậu sinh viên bỏ học. Và thực ra mà nói thì Bill, Mark cũng như là Timo đã học lập trình từ khi còn rất nhỏ, 6-7 tuổi. Và đến khi mà họ khởi nghiệp, họ đã trải qua hàng chục năm rèn luyện, mày mò, tích lũy kiến thức, tích lũy khả năng, và đã thành những chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực này rồi. Từ với hàng chục ngàn giờ tập luyện và cố gắng. Và kết quả là Mỹ, là châu Âu, là phương Tây và quốc gia có những cái công ty khởi nghiệp thành công như vậy, hàng đầu như vậy. Thế thì tại sao người Đức làm được? Tại sao người Mỹ làm được? Tại sao người Việt chúng ta lại không làm được? Thì dưới đây là quan điểm cá nhân của mình. Khi ta còn nhỏ, mọi thứ thật đơn giản. Ta mơ ước những điều vĩ đại và tự hứa rằng khi lớn lên mình sẽ thực hiện chúng. Rồi ta lớn lên và mọi thứ dần thay đổi. Ta nỗ lực học tập để cha mẹ hãnh diện, chọn một công việc ổn định, được xã hội coi trọng, sống theo sự kỳ vọng của những người xung quanh. Đôi lúc ta tự hỏi, liệu mình có thực sự hạnh phúc? Ở một nơi xa lạ ngắm nhìn những vì sao, ta chợt nhớ lại tuổi thơ, thật vui biết bao. Thế thì
như là tất cả chúng ta vừa xem đúng không? Đây là một clip ngắn và nó làm mình nhớ lại cái trường của mình. Là bản thân mình là một cái người mà đã từng học ngành khác và mình cảm thấy quá là chán nản, mình đã bỏ cuộc, bỏ học, sau đó mới theo tổ chính. Và mình nghĩ là thế hệ của mình thì không thiếu những bạn trẻ như vậy. Có nghĩa là chúng ta không dám dũng cảm theo đuổi cái đam mê hay cái mình cảm thấy là mình phù hợp, mình thích, hay là cái ước mơ của mình. Và chúng ta chịu quá nhiều áp lực của gia đình, của nhà trường, của bạn bè, của xã hội, và đi theo những cái lối mòn, đi theo những cái con đường chung. Và khi mà mình so sánh với Timo hay là với Mark, các bạn trẻ cùng trang lứa ở phương Tây, thì Timo là một cậu bé học lập trình từ lúc 6 tuổi. Và khi 12 tuổi cậu tự viết những ứng dụng và cậu tự xin làm việc ở một công ty phần mềm, và cậu được nhận vào và cậu đã đi làm và thành tài đến khi rất sớm. Thế thì đó không chỉ là câu chuyện của một cái cá nhân, mà mình tin rằng là câu chuyện của một cái nền giáo dục, của một cái niềm tin, của một cái xã hội. Có nghĩa là ở bên đó thì những cái đứa trẻ như Timo hay như là Mark thì hoàn toàn có quyền theo đuổi cái ước mơ và đam mê của các bé, có thể là lập trình hay bất kỳ một cái đam mê hay một lĩnh vực nào khác. Và cái xã hội, nhà trường và các doanh nghiệp bên đó hoàn toàn là ủng hộ những việc đó, sẵn sàng nhận một cậu bé 12 tuổi vào làm việc, cậu bé lao làm việc, phát triển, thành tài. Thế thì quay lại câu chuyện của chúng ta đúng không? Chúng ta nếu như bây giờ mà mình đã cùng đồng ý rằng là ngôn ngữ lập trình là ngôn ngữ của tương lai, tất cả mọi người chúng ta đều cần phải trang bị bắt kịp với thế giới, và chúng ta cùng đồng ý rằng là nếu đã là một ngôn ngữ, học muộn và hơn không, nhưng bắt đầu được càng sớm thì càng tốt. Từ khi chúng ta càng nhỏ thì càng tốt, cơ hội chúng ta càng lớn. Thế thì cái câu hỏi tiếp theo sẽ là gì? Thì mình có kể câu chuyện ở Đức, câu chuyện ở Mỹ. Vậy thì câu hỏi tiếp theo là với cương vị của mình, của các bạn, của chúng ta ở đây, đúng không? Chúng ta sẽ làm gì để cố gắng tạo ra những thay đổi tích cực, những cái sự khác biệt, những cái tác động tích cực để sau này có thể hy vọng rằng là Việt Nam mình trở thành một cường quốc về công nghệ trên thế giới. Câu hỏi sẽ là liệu chúng ta có thể, chúng ta sẽ làm như thế nào? Thế thì cái việc này làm mình nhớ một câu chuyện thứ ba, câu chuyện mình sẽ kể hôm nay. Và câu chuyện này là sau khi mình về Việt Nam và mình có dạy lập trình cho những người không chuyên và một vài các em nhỏ. Trong đó có một cái cô bé mà mình nhớ nhất, mình cũng gọi là bé Thảo, làm trường rất đặc biệt. Cô bé bị tự kỷ, có nghĩa là cô bé gần như là không có cái khả năng giao tiếp bình thường với người, không nói chuyện được bình thường như là với những người khác. Và cái hôm mà mẹ cô bé này là một phụ huynh rất là đáng kính, có đưa cô bé qua chỗ mình, thì cái phụ huynh này là rất là xúc động và cô ấy khóc rất là nhiều, còn như khóc cả buổi tối hôm đấy. Thì như cô kể chuyện thì là bé Thảo là bị tự kỷ từ nhỏ, tức là bé khi đi học bé không có giao tiếp với thầy cô bạn bè, ở nhà rất ít khi nói chuyện với cả ba mẹ. Bé thường chỉ thích ngồi một mình và nghịch ngợm những cái đồ liên quan đến máy móc. Và cô chú thì rất là lo lắng về bé, đã từng đưa bé đi khám bác sĩ tâm lý. Bác sĩ chẩn đoán là cô bé bị trầm cảm, tâm thần gọi nhẹ gì đấy, và cho uống rất là nhiều thuốc. Thì uống thuốc xong thì cô bé ngủ ly bì, rất hại sức khỏe, nhưng mà tình trạng không cải thiện được bao nhiêu cả. Và đến cái thời điểm đó dường như là ba mẹ cô bé là hoàn toàn bất lực, rất là đau khổ, không biết làm thế nào cả. Thì một lần tình cờ là biết đến cái chương trình dạy học của mình, thì có đưa bé Thảo qua, và hy vọng là phần nào biết đâu có thể giúp bé tìm lại một cái niềm vui nào đó. Thế thì đây là trường mình rất là nhớ, bởi vì mình thấy rất là thú vị, có nghĩa là một cô bé mà bị tự kỷ và bị hạn chế trong việc nói chuyện với người, nhưng thực sự là một cái người có tài năng trong việc. Từ một cô gái chưa đầy 16 tuổi mắc chứng rối loạn tự kỷ, bằng cách thao tác các đoạn mã trên công cụ lập trình, Thảo đã thực hiện được những sản phẩm của mình, đó là lập ra các trang web có nhiều ứng dụng cho cộng đồng. Với sự tiến bộ của mình, em còn được nhận làm việc ở TechKids. Thông qua mỗi dự án, Thảo đã trưởng thành hơn rất nhiều, yêu công việc và tiếp tục làm những thứ mà em thực sự đam mê. Ước mơ sau này con muốn làm lập trình viên, tạo ra những chương trình bổ ích cho xã hội ạ. Như chúng ta đã thấy thì trong đây là có một em bé trai,
và chúng ta còn một cái cảnh lớp học, anh không biết là tại sao cũng có ở đây thì ok, các bé đang học lập trình, các bé đang tạo ra game thay vì là các bé chơi game như là những bạn trẻ khác. Và như chúng ta cùng nghe thì bé có chia sẻ là lớn lên bé mơ ước muốn thành làm lập trình viên để tạo ra những chương trình có ích cho xã hội. Và cá nhân mình hoàn toàn tin rằng là mình toàn hy vọng rằng là với những bé như bé Thảo, như các bé trai bé gái ở đây thì đó sẽ là tương lai của đất nước, tương lai của nền công nghệ của chúng ta, và các bé sẽ là người làm thay đổi cái gì đó, làm thay đổi khiến cho có thể là trong tương lai chúng ta sẽ có hy vọng sẽ bắt kịp thế giới và không bị lạc hậu một lần nữa trong cuộc cách mạng công nghệ lần thứ tư. Thế thì như là mọi người đã biết đúng không? Hiện tại thì thế giới thay đổi rất là nhanh. Và hàng ngày chúng ta vẫn nghe báo chí, truyền hình, TV nói về những công nghệ mới nhất như là Big Data, như là Machine Learning, như là AI, như là IoT. Nhưng mà thực sự theo quan điểm của mình nghĩ rằng là chỉ là chúng ta là người tiêu thụ, chúng ta là người sử dụng sản phẩm. Còn cái quyền năng mà tạo ra những công nghệ đó, tạo ra sản phẩm ứng dụng công nghệ đó thì thực sự theo quan điểm của mình thì chỉ là một cái quyền năng mà rất là hạn hẹp và giới hạn trong tay của rất ít người, thiểu số rất ít người. Đó là những cái người làm cho công ty công nghệ hàng đầu trên thế giới, và những nước hàng đầu trên thế giới như là Google, như là Facebook, như là Apple. Và mình vẫn tin rằng là thế giới mới chỉ là ở cái kỷ nguyên đầu tiên thôi, gọi là thời kỳ sơ khai, thời kỳ đồ đá của kỷ nguyên công nghệ số. Và để so sánh thì mình có thể so sánh như kiểu là như ở Việt Nam thời điểm năm 1945, và chúng ta đều biết là thời điểm đó thì 95% dân số Việt Nam là mù chữ. Và lúc đó thì việc viết chữ là một quyền sang xỉ, chỉ nằm trong tay một số thiểu số rất ít người, là những người giàu có và thế lực, là thiểu số tinh hoa trong xã hội. Và mình thì mình tin rằng là năm 45 chúng ta có một chương trình rất hay, đó là chương trình bình dân học vụ, như mọi người đã thấy, là tất cả mọi người đều học chữ. Và mình thì mình tin rằng là với công nghệ, với lập trình, với ngôn ngữ của máy tính cũng sẽ như vậy. Và chúng ta cần phải phổ cập lập trình, ngôn ngữ của máy tính, ngôn ngữ của công nghệ, của khởi nghiệp, của sáng tạo, của tương lai đến tất cả mọi người, không phân biệt là già, trẻ, gái, trai, bất kỳ ngành nghề, giới tính hay tuổi tác nào. Đặc biệt là với các em nhỏ, các em bé mới lớn. Và điều đó sẽ giúp chúng ta không một lần nữa tụt lại sau trong cuộc cách mạng công nghệ lần thứ tư của thế giới như lần trước đây. Xin chân thành cảm ơn.